vì thích em nhiều quá nhưng em lại gọi là alo. Cũng biết solo hip hop cùng với trai bạn nhưng mà solo rap cho em dính cả tính cả môi. Nhà em có mấy quả đôi lượt thì anh cũng tính cả rồi. Tại vì thích em nhiều quá nhưng em lại gọi là alo. Cũng biết solo hip hop cùng với không súng, trai bạn em chơi đàn anh còn anh thì gầy vina. Anh thì không biết mua kẹt nhưng mà giờ quẩy vina.